not way with the natural resource, oil, gas, okay, sea, port, okay, they have a lot natural resource. That's why they are, but the population is just 5.5, so they are rich, very rich. And you have here the purchasing power parity. You know this? Have you ever heard this? Purchasing power parity. Tức là cái này là cái gọi là theo sức mua tương đương. Sức mua tương đương. Đó. Thì cái này là ví dụ như là ở Norway á, tại sao khi mà đưa qua GNI á thì nó lại thấp? GNI based on purchasing power parity. Thì tại vì cái giá hàng hóa ở Na Uy nó rất là đắt, các em hiểu không? Nó đắt lắm. Ví dụ như một tô phở mình ăn ở Na Uy thì mình phải trả 20 đô một tô phở, 20 đô, hơn 20 đô. Nhưng mà một tô phở đó ăn ở, ví dụ như em ăn ở Mỹ đi thì có 14 đô thôi. Đó. Cho nên cái theo sức mua tương đương á, thì cái GDP GNI của Mỹ ở đây là 58.000. Nhưng mà theo sức mua tương đương thì nó lên là 60.000. Đó. Còn giống như Việt Nam á, GDP per capita của Việt Nam mình bây giờ khoảng nhiêu? Khoảng 2.500 đô. Nhưng mà theo sức mua tương đương thì nó sẽ lên được khoảng 8.000. Khoảng 8.000. Tại vì sao? Tại vì một tô phở hay là một cái bánh mì ở Việt Nam á, tức là ý là 2.500 đó thì em có thể xài bằng 8.000 theo sức mua tương đương. Ví dụ như em so sánh một cái thị trường standard là em so sánh với thị trường của Mỹ đi. Đó. Thì 2.500 đô la ở Việt Nam các em có thể mua tương đương giá hàng hóa khoảng 8.000 ở Mỹ. Ok, nó gọi là purchasing power parity, tức là GDP theo sức mua tương đương. Nhưng mà cái này bây giờ nó không chính xác rồi, tại vì cái này khi mà sau này khi hàng rào thuế quan và mọi thứ nó logistic cost giảm xuống, và đặc biệt là especially the giant production in China, in United States. So the price of goods now is cheaper than you buy domestic. Tức là bây giờ cái logistics là nếu em nhập từ Mỹ về đây hoặc em nhập từ Thái Lan về đây thì rẻ hơn là sản xuất trong nước. Cái thứ hai là người ta sản xuất lớn. Đó, người ta sản xuất lớn, cho nên cái giá cái cost of unit, cost of product rất là rẻ. Thì cái giá hàng hóa của người ta khi mình đem về đây này, nó còn rẻ hơn là mình mua cái sản phẩm nội địa nữa. Đó, nhưng vì sao? Vì cái labor cost, vì cái salary, wage rate, standard living. Cho nên ví dụ như ở Mỹ người ta bán là một chai rượu vang, mặc dù người ta sản xuất là nó chỉ có 1 đô thôi, em hiểu không? Có 1 đô thôi, nhưng họ vẫn bán khoảng 5 đến 7 đô. Đó. Và nó cũng same price với Việt Nam bây giờ. Các em mua cái chai rượu vang khoảng 100.000. Em biết cái vang Chile mà hay bán ở ngoài shop, một chai vang mà tất tần tật đóng các loại thuế luôn, bán ở retailer mà bán có 100.000 và 90.000. Thì các em biết cái cost của một chai đó mà ở bên nhà máy của Chile nó sản xuất khoảng bao nhiêu tiền không? Chưa tới 1 đô. Này đã qua các cái
Philippines nha, Úc, mà những cái Giant mà sản xuất ra là Melbourne hay là đấy, là họ thu mua hết tất cả những cái nho mà không đạt tiêu chuẩn xuất khẩu á, họ về họ làm rượu nho và họ sản xuất ra cái rượu nó cả bao gồm chai rồi đóng gói rồi đúc rồi tất tần tật, nó chỉ tầm khoảng chừng 10.000 đồng, nó 10.000 đồng, 10 đến 15.000 đồng, và sau đó mới bán đi khắp nơi trên thế giới. Thì Việt Nam mình có bao giờ mà sản xuất nổi chai rượu giá 10.000 không? Never, không bao giờ em sản xuất được. Nên những cái người giant, những người khổng lồ, người ta tạo ra cái sản phẩm với cái giá nó thấp đến mức đó. Và China is one of the countries is the giant production. Nên quần áo, vải vóc, garment, tất cả, nếu mà Việt Nam cạnh tranh với Trung Quốc thì không bao giờ cạnh tranh nổi, và đi cả thế giới không thể cạnh tranh nổi Trung Quốc. Trung Quốc bây giờ chỉ gặp một vấn đề, đó là các cái sản phẩm về high touch, tức là về cơ khí chính xác, chứ không phải high touch nữa. Vì Trung Quốc bị một problem đó là về cơ khí chính xác, là trình độ của Trung Quốc chưa đạt đến như là Mỹ rồi Nhật, và một số chi tiết thì Trung Quốc không được phép nhập, cho nên nó mới bị hạn chế. Giống như máy bay thương mại này, bây giờ đã qua những máy bay Trung Quốc, mặc dù Trung Quốc sản xuất được rồi nhưng mà không dám bay, ngay cả người dân Trung Quốc cũng không dám bay máy bay của Trung Quốc sản xuất, máy bay thương mại tại vì rất là risky, đúng không? Nhưng mà máy bay chiến đấu là em thấy là đầy rồi, G1, G10 imitate the technology of Su of Russia. Thì cái sức mua tương đương là như thế ha, tức là Việt Nam ví dụ ăn một tô phở là mình trả khoảng 40.000, thì ở Mỹ thì ví dụ như mình có 10 đô thì mình sẽ mua được bao nhiêu? Mình mua được 6 tô phở. Đó, thì ở Mỹ mình chỉ mua được một tô thôi. Đó, thì gọi là sức mua tương đương. Thì 2.500 đô của Việt Nam thì em có thể gọi là tương đương với cái hàng hóa dịch vụ mà em tiêu dùng, nó tương đương với 8.000 ở bên Mỹ. Gọi là purchasing power parity. Còn Na Uy thì mắc nhất, tại vì Na Uy thì nó quá giàu rồi. Và ở Na Uy bây giờ cái minimum wage là 1 giờ mà dân Việt Nam mình đang đi làm với nó là được 18 đô. 1 giờ 18 đô. Và Na Uy người Việt đi qua làm bây giờ cũng rất là nhiều. Na Uy thì có một cái hay là em làm không có chỗ xài tiền, không có chỗ xài tiền, cho nên dư nhiều tiền lắm. Em có một anh sếp bên bển công ty đề xuất tăng lương khoảng 10.000 đô, ý là tăng thêm 10.000 đô, anh từ chối. Anh nói là tăng thêm 10.000 đô và anh phải làm thêm rất nhiều cái, nhưng mà anh đóng thuế và anh 9.000, cho nên là anh từ chối tăng lương. Thuế của Na Uy thì khá là cao, thuế VAT tới 25%, 25%. Còn cái thu nhập, thuế thu nhập mà nếu mà em có lương cao á, thì một năm em thu nhập trên 100.000, trên 100.000 đô á, là thuế thu nhập em đóng cũng khoảng 40%. Thuế của Na Uy rất là cao. Nhưng bù lại thì social welfare excellent, education free, medical service free, infrastructure very good. Yeah. Social welfare is great in Norway. And when you work in Norway,
you don't have place to spend your money, so you can save a lot. And now Vietnam have about 30,000 Vietnamese people are living in Norway. And most of them are operating in restaurant industry. Most of them are operating restaurant industry. And restaurant, you see, restaurant is working all day, 7 days per week, especially on the weekend. So Norway people, they are enjoying weekend drinking and order food outside or go to restaurant. Okay? So Vietnamese people are working on weekend, on Christmas, on a festival day to serve them. They are enjoying. Friday, they are drinking too much. Party all the time on Friday night. So on Saturday, sleeping and then have small party again on Saturday night, and Sunday they take rest and come back to work on Monday. And because the price in Norway is very expensive, and that's why Vietnamese people they don't dare to, you see, how can you pay $20 for if possible? So in the morning they normally cook at home, and if you go to the supermarket to buy the food and other things to cook at home, it's very cheap. It's cheaper than Ho Chi Minh City price. Tức là một cái em biết một ký tôm của Việt Nam, tôm khoảng 30 con một ký đã làm sạch hết rồi, frozen, thì bán ở bên Na Uy chỉ có 500.000 đồng một ký thôi. Trong khi ở đây chúng ta đi nhà hàng thì vô mà ăn live food rồi có khi trả được triệu cái tôm sú mà còn nhỏ hơn nữa. Rồi rau rồi nói chung là rất là rẻ. Như bữa thầy ở Đan Mạch nói mà một cái cây bắp sú 4 kg có khoảng 65.000. Một cái bắp sú 4 kg 65.000. Tức là cái nông sản của họ rất là rẻ, cho nên đi chợ về mua đồ về để trong tủ và nấu ăn tại nhà thì có sẽ save được rất là nhiều tiền. Mà đi ăn nhà hàng thì lại là đắt hay ăn nhà hàng thì cực đắt. Hồi đó đi ăn một trưa chỉ có bánh chè thôi. Đúng rồi. 40 đô. Đi ăn nhà hàng thì rất đắt. Theo em biết là bên châu Âu mấy cái gì mà liên quan tới sức con người làm là đắt lắm rồi. Chứ bắt người ta phục vụ cho mọi người. Thì đó, như hôm bữa thầy ăn ở Đức á, ở Berlin á, là tới hai người ăn hết 75 euro. Ăn hết 75 euro. Còn đi Mỹ cái em vào nhà hàng ăn thì còn mắc hơn nữa. Để 3-4 người vào hết ở trăm mấy. Nên là Mỹ hay gan hết tiền các party của người Việt còn nấu ở nhà mà, xong rồi bạn bè tới chơi. Okay, so we finished module 7. This one has just for your reference and knowledge about the world economy of the country if you want to penetrate in the futures. So not so there's not many things related to your unit 6. Unit 6 is quite different, so next week we will give more time for that. Okay, you try to submit your unit 4 before deadline. Okay, and many of your friends already
got a high grade in Unit 4. Okay, here is the rating of Fitch for Vietnam. So now we have BB plus, BB positive. Now this one, the government can borrow more money, can borrow more. Many fund or financial organizations, they are willing to give us this long-term debt. BB plus, BB positive is quite good for Vietnam at this moment. Okay, so we come to chapter module 8. Ý em trình bày không được chỉ có gì như vậy The international monetary system and financial force. This one are related to the exchange rate and transferring money worldwide. Okay. So have you ever heard about the gold standard? Gold standard. Have you ever heard this? Bảng vị vàng, chế độ bảng vị vàng. You haven't heard this? Okay, this one is very long time already, and now it's no more. So I just explained. Gold standard is mean in the past when your country or when your government want to print the money, okay? Want to print the money, you have to make sure, like you have one tons of gold, 1 tons of gold, you can print 1 billion US dollar. Okay, 1 ton of gold, you can print 1 billion, something like that. Like 1 billion pounds sterling, 1 billion US dollar, 1 billion yen. If you want to print more, you put more gold in your treasury warehouse. Đó. Tức là chế độ bảng vị vàng là sao? Muốn in tiền thì phải có vàng đảm bảo. Cái này rất là lâu rồi, từ hồi xa xưa rồi, từ năm 1871 là UK apply cái này, gọi là chế độ bảng vị vàng. Thì các bạn muốn in 1 tỷ đồng tiền, các bạn phải có 1 tấn vàng. Muốn in 2 tỷ thì có 2 tấn. So do you know why this is no longer exist? It's good, right?
Because your money is very valuable and your money is stable. No inflation, no change. But this one is no longer exists. Do you know why? Gold in the treasury in their house don't use. cannot produce enough gold. Why is no longer exist? Yeah, you see, the gold standard, a money system that defines the value of each currency in terms of a fixed amount of gold. Yeah. And in 1717 already had, but in 1971 they applied this popularly. But what happened to this? Because you know gold is limited. Gold is limited. To have a 1 ton of gold is very difficult. Very difficult. So when the government they want to bring more money to develop the economy, unable. They cannot. They cannot do it. That's why this is not suitable anymore. So they change. They change. After World War I and World War II, they have to change. Because you see, World War I and World War II, all the European countries are destruction, you know, everything destruction. So they established a World Bank, before it's a bank for renovation and development. Yeah, that is World Bank now. After World War I and World War II, many European countries they need a lot of money to rebuild. But because of gold standard, they cannot bring. They cannot bring. So they had a Bretton Woods conference in United States. For what? At that time, you know, United States doesn't affected by World War I and World War II. And they make a lot of money in selling their weapon, okay? So at that time, you know, United States occupied 50% of quantity of gold in the world. Yeah. So they set up the Bretton Woods. Now, they still apply gold, but at that time, say $1 equal to 55 ounces of gold. So many, the USA once again have problem. It's because they print a lot of money. They bring a lot of money to loan for European country. Yeah, they print a lot. And European countries said, you print a lot of money and you don't have enough gold to guarantee the value of US dollar. So they make noise. And they really sell money to US to exchange for gold. And USA don't have enough gold to resell. And this also cancelled by the US government. And finally now, the currency value was defined by demand and supply. Defined by demand and supply. The floating market. So when they follow the gold standard, if you want to bring more money, you cannot. So that the economy is very easy to be deflation.
deflation, not inflation, deflation. Tức là nền kinh tế nó bị giảm phát và nó sẽ bị suy thoái. Cho nên năm 1929 1933 các em thấy là nó bị suy thoái mà khủng hoảng thừa, tức là sản phẩm làm ra không bán được, không ai mua. Cho nên với cái nền kinh tế mà các nước mới nổi như Việt Nam á, thì chúng ta cần cái lạm phát nó khoảng 6 đến 8% là nó sẽ tốt. Lúc đó nền kinh tế mình mới phát triển. Tức là em bán hàng ra có người mua, sản xuất hàng ra có người mua, nhà cửa bán, có người mua bán, đất đai trao đổi, thì nó tạo cái cú hích cho nền kinh tế. Còn nếu giờ em sản xuất ra mà không ai mua, giống như Nhật, cả 10 năm nay họ bị cái gì? Deflation, tức là họ bị giảm phát liên tục, tiêu dùng rất ít. Nhà biết đồ Nhật rồi nó đâu có mau hư đâu, cho nên họ cứ mua xong rồi cứ xài hoài không có hư. Cho nên như Trung Quốc nó làm đồ mau hư cũng là một cách rất là kích cầu tiêu dùng. Hai đứt đồ cũng bờ. Cũng vậy, rất là bền. Em mua cái bếp xài Nga Trung Quốc ăn sao đồ nó mau hư, nhưng mà nó tạo ra đồ mới liên tục, sáng tạo R&D liên tục đó, để nó thúc đẩy cái sự phát triển kinh tế. Thì cái chế độ vạn bị vàng nó làm cho các nền kinh tế bị suy thoái. Đó. Là sau chiến tranh thế giới thứ nhất, chiến tranh thế giới thứ hai là các nước rất là cần tiền, phải in tiền nhiều để renew, để trả lương cho công nhân rồi này kia, nhưng mà không in được, không cách gì in được, tại vì theo chế độ vạn bị vàng. Nên lúc đó người ta mới hỏi là bỏ chế độ này không phù hợp, nó làm cho các nước đó bị suy thoái, bị giảm phát liên tục, và hàng hóa năm 1929 1933 là nên phải đổ hết, đem bỏ xuống biển này, không cho nha, thừa đem đổ bỏ chứ không thể bán rẻ, không thể cho. Đó là cách tư bản nó làm. Cho như các em thấy giờ các cái tiệm buffet khách sạn 5 sao, khi mà tới buổi tối họ dọn là họ bỏ rác hết, không có cho từ thiện, không có cho bếp ăn ở trong, bắt buộc phải bỏ rác. Ngày mai làm lại cái mới. Các em đi máy bay, các em thấy đi business class ha, lúc nào thấy nó trống trơn đúng không? Ít, rất là ít người với nó. Ví dụ như là một máy bay lớn nó có khoảng 5-6 ghế business class thì nó cần khoảng chừng 10 người thôi. Nên mình hay thắc mắc là để tại sao nó không bán cái business class giảm giá để cho mọi người có thể là enjoy, đúng không? Nhưng mà theo các em có làm gì được? Đúng rồi, làm sao làm gì được? Làm vậy thì những người mà người ta bỏ tiền ra để người ta mua business class, họ sẽ tẩy chay ngay. Cho nên thà là để trống, bán giá rất cao. Ví dụ như vé mà đi từ đây qua Dubai mà em đi business class, vé normal khoảng 600, thì business class là phải 3.000 đến 3.000 đô. Cái nó mới tạo sự khác biệt. Không, bây giờ kêu bây giờ nó giảm giá xuống rồi, tôi có 1.000 lên ngồi business class, những người kia người ta sẽ đẩy tay ngay. Cái vấn đề về máy bay á, họ không đánh giá thì bên cạnh là họ sự khác biệt, thì có nghĩa là nó vấn đề là tại vì các hãng máy bay họ đã tính toán để biết rằng là cái người thế thì nó bán ra nó là đủ câu hỏi của hãng máy bay, để đó là họ không có nhu cầu để phải giảm để bán thêm. Nhưng mà ví dụ như trong ngành khách sạn, vài ngành khách sạn cứ tới mùa hay là những cái mùa trong tuần hay là những cái mùa họ sẵn sàng giảm giá xuống, bởi vì cái optimize họ không có để họ không có chi phí. Cái thật ra cái business class á, là hãng bay không thể giảm được. Tại vì các em thấy cái sự khác biệt giữa cái vé economy và cái vé nó rất là lớn.
Cho nên nếu mà họ giảm xuống với một cái mức là bình bình á, thì cái nhu cầu cho cái đó nó lại rất là cao. Thế nào? Ví dụ như bán $1.000 là chắc chắn những người như mấy em cũng sẵn sàng đó, lên business class rồi chứ không gì nào không lên. Cho nên nó không thể nào giảm giá được. Và khi vì nó không giảm giá được nên nó phải chấp nhận mặc dù để chống. Còn nếu giảm giá thì những người đó bỏ tiền ra là mua cái business class đó, người ta sẽ bị xem thường, coi như họ bị xem thường. Họ không phải là VIP customer của airline nữa. Nên chính sách của cái business class nó khác với cái hotel. Đó. Còn hotel em thấy có những cái phòng resident, những cái phòng đó đâu có được giảm giá, không thể nào giảm giá được. Cái phòng đó lúc nào cũng phải ví dụ như mấy chục ngàn đô một đêm, mà cái phòng đó là thường là occupy, phòng đó là thường là có khách nha, chứ không phải là không có khách. Cái phòng mà president của các khách sạn 5 sao là thường có khách, chứ không phải là không có khách nha. Đó. Mặc dù mấy chục ngàn một đêm, nó sẽ có những cái target customer riêng, và những người đó bây giờ em có 1 tỷ đô em bỏ ra mấy chục ngàn đây chẳng là cái gì, đối với người ta rất bình thường. Giống như các em có 1 tỷ bỏ ra vài triệu, simple, đúng không? Thì người ta có 1 tỷ đô bỏ ra mấy chục ngàn đô đêm có ý nghĩa gì đâu, và họ muốn ở đó để họ được cái gọi là cái highest needs in Maslow hierarchy. Thì họ muốn được tự khẳng định, họ muốn nhu cầu được tôn trọng, self-esteem. Mấy phòng đó là có người hết, có người ở hết. Cỡ tỷ phú là ra qua nó phải ở phòng đó, không thể ở phòng khác được. Cái phòng đó là an toàn, phòng đó được phục vụ như là king. Em nhớ khi trong Singapore ở phòng 6.700 đô một đêm. 6.000 mấy, không ăn cua. Cái phòng president này ở Brex của mình cũng có phòng tới 20 mấy ngàn đô đêm. Cái lộn 26 Kim Jong Un của Singapore nó lúc qua cả không chấm. So Bretton Woods also not suitable. So in 1971, the President of the United States say cancel this and no more apply for the Bretton Woods. So now the price of currency are designed by demand and supply. Okay, yes. So demand, supply. This is the price of currency. The demand is high, supply loss increase. Demand reduce, supply unchanged, reduce. Both demand and supply increase, it's also increase. That is a floating market, tỷ giá Hà Nội. So only some countries, developed countries, they can apply floating market, like USA, Japan, Singapore, UK, European. Vietnam and China cannot
asset floating market. So we normally have a control or interrupt from the government Này, to keep the exchange rate not so fluctuate, okay, này, to support for the economy. Yes. is it monetary manipulation? Hmm? Is it thao túng tiền tệ? Yes, still have. Because government involved to control. So many countries now in the world, they apply the policy to keep the exchange rate not so fluctuate, to maintain the stable of economy. And some country you will read, when you read the book, you see this one. Hard back. This means they fix the exchange rate, no change. Or they didn't use their domestic currency. They use US dollar. You can see like our neighbor, Cambodia. Now you come to Cambodia, you can spend US dollar everywhere, very easily. They still have domestic currency, but they prefer to use the US in their daily transaction. That is hard fact. Tức là cái này là gì? Giữ luôn, neo cố định luôn cái tỷ giá của tiền của nước mình với đồng đô. Thì chính cái neo cố định này nó khó lắm. Nên là thà xài đô đi, không có xài đồng nội tệ. Đây còn phá giá ngoại tệ. Okay, later. Okay. So hard back is this, and we have soft back. Tức là cái này thì neo nhưng mà theo có điều chỉnh. Thì các em thấy khi mà tỷ giá mà tăng quá thì các em đọc báo các em thấy Việt Nam ngân hàng nhà nước sẽ làm gì? Không là thông báo là control rồi, đó không gọi là cái công cụ công cụ hành chính rồi. Giờ nếu mà tỷ giá mà tăng cao quá thì ví dụ như đồng đô tỷ giá đô lên cao quá thì sao? Thì ngân hàng nhà nước lập tức bán đô ra. Ví dụ như tỷ giá thường cuối năm là tỷ giá tăng rất cao, ngân hàng nhà nước sẽ bán đô. Supply more, you see, so reduce the price. But that's one is soft back. But we need what? We need the foreign currency reserve. Tức là chúng ta phải có rất là nhiều dự trữ ngoại tệ thì mình mới điều chỉnh được cái công cụ đó. Mà giờ Việt Nam còn có 89 tỷ đô, đó là theo công bố thì chắc ít hơn. Vì rất là nguy hiểm. Nếu các em bán ra để điều chỉnh tỷ giá thì không đủ dự trữ ngoại tệ trong vòng 1-2 tháng, là cái rủi ro cho nền kinh tế cực kỳ lớn. Thông thường là tối thiểu là phải 3 tháng nhập khẩu dự trữ ngoại tệ. Có những thời điểm Việt Nam là dự trữ ngoại tệ xuống dưới 20 tỷ đô, cực kỳ nguy hiểm. Nhưng mà tìm hiểu nước châu Phi này có đợt đó thấy là một số nước là ngắn hơn thương mại nó ập luôn, thì nó lấy đô la hay đâu để nó duy trì Nó quay cán cân thương mại âm là bình thường, tại vì nó không xuất khẩu, nó chỉ nhập khẩu thôi, thì lúc đó nó quay ngoại tệ, hoặc là nó phải bán tài sản để đổi lấy ngoại tệ. Thì nhà nước điều tiết bằng cách là
tác động vào supply and demand. Rồi cũng có là người ta điều chỉnh, ví dụ như là chỉ cho trong phép này thôi, tức là có tăng có giảm nhưng mà trong một cái biên độ, trong biên độ có kiểm soát. Hoặc là giống như tỷ giá của Việt Nam này gọi là rolling back, tức là tăng đều. Thì các em mà làm trong cái giống như thầy làm trong ngành là từ năm 2000 là lúc đó 1 đô chỉ có 8.000 rưỡi đến 8.900 đồng Việt Nam. Đó. Nhưng mà đến bây giờ là 25.000. Các em biết là cái depreciation của Việt Nam đồng rất là cao. Một đô mà hồi đó 8.900, bây giờ 25.000. Các em biết không? Còn tiền mình rất có mức giá, thì của mình là nó bị đây, nó tăng và tăng liên tục, nhưng mà gọi là mỗi năm tăng như 5% hay là bao nhiêu đó. Nên sang năm các em sẽ thấy là tỷ giá nó sẽ lên 25 mấy, rồi 25, 25, thì dần dần nó sẽ tiệm cận 26. Nên có khi thì nó sẽ cũng tăng, nhưng mà chỉ trong cái giới hạn này thôi, nó không cho vượt qua cái biên độ đó. Thì nhà nước có kiểm soát bằng cách tác động lên demand supply. Khi mà tăng quá, cung cấp đô nhiều lên, giảm xuống. Thì hiện tại các em thấy tại sao Fed tăng lãi suất? Thì Fed tăng lãi suất để giảm cái tiêu dùng xuống. Ví dụ như mua đất, mua đai là không dám mua được, tại vì vay tiền không được, vay tiền lãi cao hơn. Rồi mua nhà, mua xe, đó, mua chi tiêu, không dám xài credit card như xưa nữa, kéo rất là sợ, tại vì lãi suất cao. Thì Fed tăng lãi suất như vậy để giảm cái tiêu dùng xuống, nhằm kiềm chế lạm phát, tại vì lạm phát của Mỹ bây giờ quá cao. Đó. Nhưng bây giờ ông vẫn chưa, ông nói không có cách nào bắt đầu tăng tiếp nữa. Thì khi Fed tăng, các em thấy tăng lãi suất thì lập tức sao? Đồng đô sẽ tăng. Tại sao đồng đô tăng? Tại vì các cái nhà đầu tư á, họ sẽ chuyển qua họ mua đô để họ có lợi, chuyển qua mua đô, họ đầu tư vô, họ gửi đô vô trong, tại vì floating market mà, họ gửi đô trong, hoặc là họ mua, chuyển qua họ mua đô, có lợi nhuận cao hơn. Đó. Cho nên nhu cầu về đô tăng lên, lập tức giá đô tăng, và các cái currency khác thì giảm xuống. Thì các ngân hàng trung ương khác cũng phải tăng lãi suất, ví dụ ngân hàng trung ương của Anh, ngân hàng trung ương của châu Âu đều phải tăng lãi suất để hạ nhiệt cái tiêu dùng xuống. Bây giờ phải thắt lưng một bụng, bắt người dân là phải thắt lưng một bụng thì giảm lạm phát. Đồng thời họ phải bán, giống như Trung Quốc họ phải bán rất nhiều đô để họ giữ cái tỷ giá ổn định. Đó. Chứ nếu không thì các tỷ phú Trung Quốc năm nay mất rất là nhiều tiền, tại vì do đồng RMB nó mất giá quá nhiều so với đô. Trên thế giới này các em biết là chỉ có một mình Fed là một cái nước mà tức là nó Fed hoàn toàn độc lập với chính phủ Mỹ. Và cơ cấu của Fed ở đây.
Fed nó gồm là 7, nó gồm cái Board of Governor là gồm 7 người thống đốc. 7 người này được tổng thống bổ nhiệm và họ có làm là nhiệm kỳ 14 năm. 7 người này bắt buộc phải là thống đốc. Đó. Và sau đó nó có cái ủy ban thị trường mở này, Federal Open Market Committee, FOMC. Ủy ban này gồm 7 người đó và 5 người là tổng giám đốc của 5 cái ngân hàng Reserve Bank dưới. Đó. Và Fed là tổ chức được in tiền nha. Ở Mỹ là Fed là tổ chức được in tiền chứ không phải chính phủ Mỹ in tiền. Đó. Và Fed là quyết định toàn bộ tất cả các tác động đối với nền kinh tế của Mỹ. Mà bây giờ vì đồng đô la nó là leader của thế giới, cho nên khi mà thay đổi đồng đô la là toàn bộ thế giới thay đổi theo. Đó. Và ở dưới Fed thì nó có 12 cái ngân hàng được chia ra các cái bang này, em nhìn cái hình này. Đây. Đó. Federal Reserve Bank có 12 ngân hàng được chia ở 12 cái địa điểm này. Đó. Để nó đảm bảo cái gì? Nó thấy nó chia đều cả đất nước Mỹ để đảm bảo cái việc mà vận chuyển tiền rồi moving tiền rồi các cái quỹ ngân quỹ ấy, nó rất là linh hoạt, nghe không? Rất là linh hoạt. Đó. Boston, New York, Philadelphia, những cái này là trung tâm tài chính ấy, đều có các cái ngân hàng Reserve Bank. Thì Fed là cái tổ chức hoàn toàn độc lập với chính phủ Mỹ. Lưu ý cái đó, chỉ có một mình Mỹ có gì đó. Việt Nam không có. Việt Nam là State Bank, ngân hàng nhà nước và trực thuộc chính phủ. Ví dụ như thủ tướng là bổ nhiệm thống đốc ngân hàng nhà nước. Đó. Nhưng ở Mỹ là tổng thống bổ nhiệm 7 cái ông thống đốc này và mỗi người này sẽ phục vụ 14 năm. Nhiệm kỳ của Fed là 14 năm và hoàn toàn độc lập với chính phủ Mỹ, nên các chính sách của Fed là nó tác động ngược lại lên chính phủ Mỹ chứ chính phủ Mỹ không can thiệp. Thì những cái đồng này, những cái đồng tiền mặt USA, US dollar, yen, GP, GBP, G and Y, GPY, Singapore, euro. Those of these currency you say hard currency, những đồng mạnh, đồng tiền mạnh. Và một số nước mà hot back đây là Ecuador, Cambodia, and some of Iceland. They will use US dollar. So you are the trader, the exporter and importer. Exporter and importer. You are really care about the exchange rate. This one is very important for us when we study international business, because sometimes you get a big loss because of the exchange rate, especially for a country like Vietnam at this moment. You know,
the exchange rate of the listed exchange rate and black market. In Vietnam or in the developing country, normally very different. Bây giờ các em mà muốn thanh toán tiền như ngoại tệ ở nước ngoài, các em vô ngân hàng mua đô không có đâu. Các em muốn mua với tỷ giá mà niêm yết listed price là cái mua không được, không có đô để mua, mà các em phải trả 3 đến 5% trên cái tỷ giá đó. So what problem happened to you when we have to pay more 3 to 5% from the official exchange rate and cannot declare as your expense? That's the problem. And if you don't pay to your customer, so you are losing your business. And not only Vietnam, you know, like in the developing country like Iran, like Nigeria, like Ghana, Tunisia, okay, in Venezuela, Argentina, it's the same. They have the same problem. The government still control the exchange rate. Yeah. But in the black market, it's totally different. So if you want to buy the USD to transfer to abroad, you have to pay a lot. You have to pay more. And any of you here, if you borrow USD from the bank in the early of this year, and at the end of this year is due, it's the due date, big problem for you. Nếu các em vay ngoại tệ của ngân hàng mà đến từ đầu năm rồi cuối năm các em phải trả thì big problem, big loss. Or many of us, when we deal with our customer, we ask our customer to give us the credit term. Okay, normally 90 days or 120 days. So one of my customer now is facing that problem. They open the